Em Linh xin chào cô chú anh chị, chúc mọi người cả tuần thành công và nhiều may mắn. Hải sâm hầm bong bóng cá, nấm đông cô, có hải sâm, có bong bóng cá, nghe là biết món này sang trọng rồi ha cô chú anh chị. Còn có nấm đông cô nữa chứ, đây cũng là lần đầu tiên em Linh ăn món này, mọi người cùng trải nghiệm với em Linh nha. Nguyên liệu của món hải sâm hầm bong bóng cá thì gồm có đây là hải sâm, mình sẽ dùng 1 đến 2 con tùy mình thích ăn nhiều hay ăn ít. Ở đây thì em Linh đã ngâm hải sâm ra rồi. Hải sâm này em Linh phải ngâm tới 2 ngày thì nó mới nở ra được như thế này. Yêu cầu một con hải sâm nở đủ là nó phải nở 3 đến 5 lần so với con khô. Và thời gian ngâm thì nó khoảng tầm 2 đến 3 ngày. Và cách ngâm thì mọi người có thể ấn vào xem ở phần nội dung mô tả ở món Phật nhảy tường. Thì em Linh có làm ngâm hải sâm rồi. Hải sâm này thì nó đã nở ra rất nhiều rồi, nhìn nó rất là mọng và hấp dẫn luôn. Cực kỳ ngon nha mọi người. Hải sâm là một cái nguyên liệu cao cấp trong các món ẩm thực Trung Hoa luôn. Tiếp theo đây là 6 cái nấm đông cô. Hôm nay thì mình sẽ dùng loại to như thế này, mình để nguyên chứ mình không có cắt ra. Nấm đông cô rất là đẹp, cái này mới đúng là nấm đông cô luôn nha mọi người. Tiếp theo mình dùng 3 cái bong bóng cá. Bong bóng cá này khác với bong bóng cá tuyết ha. Cái này nó đã có chiên sơ qua rồi. Thì khi mình ngâm ra thì nó sẽ nở phồng to giống như thế này. Cái này ở đây thì em Linh đã ngâm sẵn, nó sẽ ngâm nở ra như thế này. Cái này thì nó dễ ngâm hơn. Bong bóng cá này thì mình sẽ ngâm khoảng tầm 3 tiếng 4 tiếng là mình đã có thể lấy ra để rửa được rồi. Tiếp theo thì mình sẽ có 80g đậu Hà Lan và một nhánh gừng nhỏ và một củ tỏi khoảng tầm 10g. Ở đây mình sẽ lột đậu Hà Lan và rửa sạch. Trước tiên thì mình sẽ ngâm cái phần nấm đông cô này trước. Mình sẽ cho nấm vào tô để nó ngâm. Mình sẽ đổ nước vào ngâm nấm. Nấm hôm nay hơi to như thế này thì mình sẽ ngâm hơn nửa tiếng để cho nấm nó nở hết. Tiếp theo thì là phần bong bóng cá này mình mới chỉ ngâm nở thôi. Bây giờ thì mình sẽ đem đi rửa để cho bong bóng cá này của mình không còn mùi tanh nữa. Mình sẽ cho bong bóng cá vào thau, cho vào đây 1 muỗng canh bột năng. Sau đó thì mình sẽ cho nước vào rửa. Mình sẽ rửa bong bóng cá với nước bột năng. Sau đó thì mình sẽ rửa lại với vài lần nước cho nó sạch trong ra là được. Bong bóng cá này cũng không có bị quá nhiều mỡ. Chứ không thì nếu như mà bong bóng cá mình mua mà nó loại nhiều mỡ quá thì mình sẽ ngâm sơ với nước ấm để cho nó ra bớt mỡ rồi mình mới rửa lại ha. Rồi mình sẽ vắt sơ lại cho nó ra bớt nước. Mình sẽ đi cắt cái phần bong bóng cá này. Bong bóng cá thì mình sẽ cắt miếng vừa ăn. Hải sâm thì mình sẽ cắt đôi ra trước. Hải sâm này ở trong này nó sẽ có cái phần ruột, nhưng mà cái này đã được lấy ra rồi ha. Sau đó thì mình sẽ cắt hơi xéo một tí xíu. Hải sâm và bong bóng cá thì mình đã cắt xong rồi. Gừng ở đây thì mình sẽ thái lát nha, mình sẽ thái thành 6 lát. Tỏi thì mình băm nhuyễn. Tỏi gừng mình đã làm xong rồi thì mình sẽ đi pha sốt. Mình cho vào 2 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh rượu Thiệu Hưng, 1 muỗng canh dầu hào và 1/4 muỗng cà phê tiêu. Sau đó thì mình sẽ trộn đều lên. Sốt này thì mình sẽ để đây lát nữa mình sẽ hầm với cái sốt này. Tất cả các cái nguyên liệu mình đã chuẩn bị đầy đủ rồi. Nấm đông cô đã ngâm nở rồi, em Linh cũng đã cắt chân nấm đi rồi. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành hầm. Bây giờ thì mình sẽ bắt chảo lên bếp và bật bếp chờ cho chảo nóng. Chảo nóng mình cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng rồi thì mình sẽ cho tỏi vào, gừng luôn ha. Mình sẽ xào thơm cái phần gừng tỏi này. Gừng tỏi thơm rồi thì mình sẽ cho nấm đông cô vào. Mình sẽ xào thơm cái phần nấm đông cô này lên. Nấm thơm rồi thì mình sẽ cho hải sâm và bong bóng cá vào cùng luôn. Mình sẽ xào sơ. Mình sẽ xào một lúc cho dậy mùi thơm nha. Dậy mùi thơm rồi thì mình sẽ cho vào đây nửa chén nước, khoảng tầm 220ml nước lọc. Và mình sẽ đổ cái phần sốt này vào luôn. Mình sẽ đảo sơ lại. Mình sẽ đậy nắp lại và nấu lửa nhỏ liu riu 10 phút. Được 10 phút rồi thì mình sẽ mở nắp và mình sẽ cho phần đậu Hà Lan vào. Và mình xào thêm 2 phút nữa. Và mình sẽ nêm nếm cho vừa ăn. Mình sẽ nêm nếm theo khẩu vị gia đình của nhà mình thôi ha. Thêm một tí xíu bột nêm, tí đường. Rồi mình đảo đều thôi. Bây giờ thì mình sẽ cho nước bột năng vào. Sẽ cho vào đây 1,5 muỗng canh nước bột năng. Và mình đảo đều luôn. Rồi nước sôi lại thì mình tắt bếp nha. Được rồi thì mình tắt bếp luôn. Rồi bây giờ thì mình sẽ cho ra dĩa.
Ăn còn ngon hơn món Phật nhảy tường mà là dễ nấu hơn, nguyên liệu phổ thông hơn. Phật nhảy tường thì đã là huyền thoại luôn rồi. Nhưng món này cũng sang không kém, mọi người cân nhắc nấu món này cho mâm cơm Tết nha. Cảm ơn mọi người đã xem hết video và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.